Chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ và đầy nhiệt huyết. Các bạn thân mến, trong video này, chúng tôi muốn đưa các bạn đến với chợ đồ cổ ở Nga, hay còn gọi là chợ lưu niệm. Khu chợ này nằm trong quần thể điện cờ Kremlin Izmailovo. Khu phức hợp văn hóa điện cờ Kremlin ở Izmailovo được thành lập bởi Alexander Fedorovich Usakov và Marina Viktorovna Alexeyeva vào năm 2003. Ý tưởng thành lập một trung tâm văn hóa Nga đến với Alexander Fedorovich theo đúng nghĩa đen trong một giấc mơ. Ông là hậu duệ của họa sĩ biểu tượng nổi tiếng Simon Usakov. Trong các giấc mơ của mình, ông luôn nhìn thấy một khu cung điện, giống như với hiện tại với những ngọn tháp, một quảng trường náo nhiệt và một cái ao bao quanh, trong đó có trẻ em ríu rít vui đùa. Ngày qua ngày, các chi tiết của điện cờ Kremlin ngày càng hiện lên rõ nét trong tâm trí ông, và ông đã quyết định phải trình bày dự án kiến trúc độc đáo này với thị trường Moscow. Quá trình lịch sử của khu quần thể này. Dưới thời trị vì của Sa hoàng Alexei Mikhailovich, dinh thự của các Romanov nằm ở chính nơi đây. Tại đây có một trang trại, một nhà máy sản xuất vải lanh, một nhà máy sản xuất gạch và thổi thủy tinh. Cũng chính nơi này, chàng trai trẻ Peter Đại Đế đã tìm thấy con thuyền của cuộc đời mình, người đã đặt nền móng lịch sử xây dựng và phát triển các hạm đội Nga. Izmailovo đóng một vai trò quan trọng trong sự phát triển của lịch sử và văn hóa của đất nước. Năm 1974, một cuộc triển lãm của các nghệ sĩ tiên phong đương đại đã được tổ chức tại đây, một sự kiện đánh dấu sự bắt đầu hình thành của nghệ thuật đương đại. Một thời gian sau, Vernissage in Izmailovo nổi tiếng được hình thành ở nơi đây, nơi các bức tranh, đồ cổ, sách và sau đó là các sản phẩm thủ công truyền thống của Nga được trưng bày để bán. Để chuẩn bị cho Thế vận hội 1980, người ta đã lên kế hoạch xây dựng một trong những tòa nhà của tổ hợp khách sạn ở đây, nhưng việc xây dựng đã bị bỏ dở. Họ muốn dành một khu đất trống để làm nơi tập luyện cho nhóm BZK, một nhóm ca múa nhạc dân gian Nga, nhưng dự án này cũng không thành hiện thực. Và vì vậy, vào năm 1998, Alexander Fedorovich đã trình bày với chính quyền thành phố xây dựng một tòa tháp bằng gỗ theo phong cách Nga, và ngay sau đó một dự án đã được thông qua để xây dựng tại đây một khu phức hợp cung điện cờ Kremlin bằng gỗ. Theo truyền thống cổ đại của Nga, một khu cung điện mới trước hết phải xây dựng một ngôi đền. Vì thế người ta dựng lên tại đây một ngôi đền được thánh hiến theo tên của Thánh Nicholas Milikiki, vị thánh bảo trợ của nghề thủ công và thương mại. Ngôi đền nằm trong sân của tu viện Sở Tabzopezit của Thánh Danilov và đóng một vai trò quan trọng trong quần thể của điện cờ Kremlin Izmailovo. Do hậu quả của một vụ hỏa hoạn vào năm 2005, điện cờ Kremlin Izmailovo với Vernissage liền kề bị thiệt hại lớn. Đáng lẽ ra khu phức hợp đã có thể bị cháy hoàn toàn, nhưng bất ngờ ngọn lửa đã dừng lại trước chính ngôi đền và không dám xâm phạm đến ngôi đền. Bằng tất cả nhiệt huyết của mình, Alexander Fedorovich quyết định xây dựng lại điện cờ Kremlin Izmailovo, và với sự hỗ trợ của chính quyền quận phía đông Moscow, ông đã xây dựng lại quần thể kiến trúc nổi tiếng hiện nay. Với cung điện bằng đá trắng và những ngọn tháp bằng gỗ được bao quanh bởi những tòa tháp đầy màu sắc, bên trong có cung điện ẩm thực Nga, một kiến trúc tưởng tượng dựa trên các tác phẩm của Simon Usakov, và cung điện bằng gỗ ở Kalomenkoe. Cung điện được trang trí bởi những người thợ thủ công, mái của nó được trang trí trông giống như một chiếc bánh nướng, như một biểu tượng của tri thức và cũng là biểu tượng của nhà Romanov. Biểu tượng của khu phức hợp văn hóa điện cờ Kremlin ở Izmailovo là sự phục hưng truyền thống của gia đình Nga. Vì mục đích này, theo sáng kiến của Marina Viktorovna Alexeyeva, cung điện đám cưới được đặt tại điện ở Kremlin Izmailovo. Xưởng thủ công và Lyceum, bảo tàng luôn mở cửa cho trẻ em và người lớn. Các phòng tổ chức lễ kỷ niệm của gia đình được trang trí bằng những bức tranh vẽ tay, giúp khách làm quen với các chủ đề của sử thi và truyền thuyết Nga, khiến họ đắm chìm trong bầu không khí kỳ diệu. Và vẫn còn rất nhiều điều để khám phá trong các câu chuyện cổ tích này. Điện cờ Kremlin ở Izmailovo có lẽ là nơi mang đậm chất Nga nhất ở Moscow, nơi du khách luôn được chào đón. Nơi thu hút khách của quần thể cung điện này là chợ đồ cổ, hay còn gọi là Vernissage Izmailovo. Đồ cổ là những thứ xưa và hiếm, có giá trị và có thể sưu tầm được. Một thứ có thể được coi là đồ cổ ngay khi nó đạt đến một độ tuổi nhất định. Ở Nga, người ta thường gọi một thứ là đồ cổ khi nó có xuất xứ cách đây hơn 50 năm. Chợ đồ cổ, kho báu của Vernissage ở Izmailovo,
nơi chứa những đồ trang sức cổ, chân đèn bằng đồng, sách của những thế kỷ trước, đồ dùng gia đình, đồ nội thất và nhiều thứ khác. Vernissage ở Izmailova là một trong những điểm tham quan gây tò mò nhất của Moscow. Ưu điểm chính của hội chợ Izmailova là đa dạng và phong phú. Hàng tiêu dùng theo phong cách Nga dành cho du khách, đồ cổ và văn hóa vật liệu Liên Xô. Tất cả những thứ này đều có sẵn ở đây với số lượng gần như không giới hạn. Các thợ thủ công và nghệ sĩ từ khắp nơi trên đất nước đến triển lãm hội chợ ở Izmailova để giới thiệu những sáng tạo của họ với công chúng thủ đô. Để thuận tiện cho người bán và người mua, khu chợ được chia thành nhiều phần. Chợ trời, khu đồ cổ, phố hàng thủ công và khu bán tranh. Mỗi nơi đều có bầu không khí độc đáo của riêng mình và đều hấp dẫn lôi cuốn tất cả những ai đến đây. Cũng giống như ở Việt Nam, người Nga cũng gọi khu chợ này là chợ trời, có lẽ nó cũng bán đủ mọi thứ trên trời, dưới đất. Và nói đúng hơn, chợ trời Izmailova chính là chợ trời của Moscow thời hiện đại. Rất nhiều loại hàng hóa, và giá cả khá hợp lý, đã thu hút nhiều người đến đây, đó là lý do tại sao khu vực Izmailova này là một trong những nơi được du khách ghé thăm nhiều nhất. Ngay cả việc lang thang không mục đích quanh một khu chợ trời, cũng có thể để lại ấn tượng mạnh mẽ, đặc biệt là đối với những người ưa hoài niệm. Không khó để giải thích tình trạng này. Một nơi buôn bán ở chợ trời chẳng đắt đỏ gì, và bất kỳ người hưu trí nào cũng có thể đủ khả năng bán những đồ vật cũ của mình không dùng đến, đã bám đầy bụi ở đâu đó trên trong nhà như sách cũ, bưu thiếp, tiền xu, huy hiệu, nhẫn chìa khóa, đồ dùng nhà bếp, quần áo, giày dép, đồ chơi vân vân. Nói một cách khác dễ hiểu là cả một thời đại lịch sử đang được bán. Tất nhiên, có nhiều mặt hàng được bày bán tại đây vẫn có thể được sử dụng cho mục đích của nhiều người, cái không cần thiết của người này lại đang cần đối với người kia. Những món đồ cổ thật và đắt tiền không được trưng bày công khai ở đây, những món đồ có giá trị trong chợ đồ cổ của Vernissage ở Izmailova, giống như một con chuột rút ra từ một bộ phim nổi tiếng. Chúng không nhìn thấy được, nhưng chúng vẫn ở đó. Để được vinh dự chiêm ngưỡng một biểu tượng đắt giá hoặc một thứ bằng vàng của người Scythia, bạn cần có một mối quan hệ quen biết cá nhân với người bán, hoặc ít nhất là những lời giới thiệu đáng tin cậy. Nhưng ngay cả những người bình thường với thu nhập trung bình cũng sẽ có thể tìm thấy những thứ tương đối hiếm ở đây. Ví dụ, những bộ dao kéo dồi dào từ cuối thế kỷ trước, một số trong số chúng có thể có dấu ấn của chủ nhân. Đặc biệt, có rất nhiều bộ đồ ăn bằng sứ do nhà má Kunetsovskaya sản xuất, đặc biệt chúng được bảo quản tốt một cách đáng ngạc nhiên và vẫn có thể phục vụ trong cuộc sống hàng ngày. Ngoài ra, còn có nhiều loại tượng nhỏ, máy hát và đĩa hát vẫn còn hoạt động, cũng được bày bán rất nhiều. Đây là nơi dành cho những ai muốn đào sâu vào đống đổ nát để tìm kiếm thứ gì đó có giá trị cho bản thân. Mọi thứ đã được bày sẵn, nhưng họ biết cái giá phải trả, và sẽ không hề rẻ nếu bạn không biết giá trị thực của nó. Một nơi tuyệt vời cho phép bạn đắm mình vào bầu không khí của lịch sử Nga. Khu phức hợp mua sắm độc đáo nằm ở địa điểm lịch sử đẹp nhất của Moscow ở ngoại ô công viên Izmailovsky, bên cạnh khu đất của gia đình Hoàng gia Romanov, nhà thờ Chúa Giáng sinh và cầu đường nhà thờ lớn. Các nghệ nhân và thợ thủ công từ khắp nước Nga đã đến đây, mang đến cho du khách cơ hội thưởng thức thành quả lao động của họ. Đồ trang sức cổ điển, gen, sách, đĩa hát, đồ gốm, sứ, đồ nội thất quý hiếm vân vân. Đây chỉ là một phần nhỏ trong số những gì đang có mặt ở chợ trời nổi tiếng Vernissage ở Izmailova. Đối với nhiều người, một chuyến đi đến chợ trời ở Izmailova giống như đi thăm một bảo tàng lịch sử. Những dãy hàng đầy màu sắc vô tận, với những bộ quân phục và phụ kiện của quá khứ và thế kỷ trước như váy áo, đèn dầu, bát đĩa, đồ bạc, đồ chơi, ấm samovar, bàn là, khung hình cũ và nhiều thứ thú vị khác. Sau khi dạo quanh khu chợ, bạn có thể dễ dàng bắt gặp những món đồ trưng bày nổi bật như máy khâu, đèn, đồng hồ treo tường tinh xảo. Bạn có thể liệt kê vô tận tất cả các kho báu được cung cấp bởi chợ trời tại Vernissage ở Izmailova. Nơi này rất được người nước ngoài yêu thích, là một mục không thể bỏ qua trong chương trình, là một trong những điểm tham quan sáng giá nhất của Moscow hiện đại. Tất nhiên, hầu hết mọi người sẽ không ra khỏi nơi này với tay trắng, bạn rất có thể phải mua một thứ gì đó mà không thể cưỡng lại được. Phố hàng thủ công. Khu vực rộng lớn này dành cho người nước ngoài và tiếp tục truyền thống của những thương nhân địa phương đầu tiên vào cuối thời Perestroika. Tất cả những con búp bê làm tổ giống nhau với đủ kích cỡ. Những quả trứng phục sinh và những vật dụng bằng gỗ sơn dầu bóng loáng, sản phẩm hổ phách,
khay rốt Tover, đồ chơi dim cover, pha lê từ gút khở rút Tani, cháp với tranh cảnh, bộ cờ chạm khắc và rất nhiều đồ vật. Nếu bạn thực sự muốn mua một thứ gì đó từ quá khứ, tại chợ trời Vernissage Asia Mylover, bạn cần đến đây càng sớm càng tốt. Sau đó, có cơ hội để xem hoặc mua một thứ gì đó thú vị. Đúng, du khách bình thường nhất cũng có thể tìm thấy thứ gì đó để xem ở đây. Rốt cuộc, những thứ được cung cấp khá hiếm trong thời đại chúng ta. Bộ đồ ăn từ thế kỷ 18 đến 19, sản phẩm sứ, máy hát cũ và đĩa hát vinyl vân vân. Chợ trời đồ cổ và khu bán tranh hoạt động tất cả các ngày trong tuần, tuy nhiên đông đúc và nhộn nhịp nhất là vào thứ Bảy và Chủ nhật. Giờ mở cửa từ 9 giờ đến 17 giờ. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.